chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Phương Phân Official. Chúc các bạn một ngày mới thật là bình yên vui vẻ nha các bạn. Hôm nay giới thiệu cho các bạn một người hàng xóm có một con cá khổng lồ. Mà ở đây là con cá đặc biệt luôn các bạn ơi, từ trước tới giờ chưa thấy. Rồi xin mời các bạn xem qua video nha các bạn. Trời ơi, hồi đó giờ không thấy con cá này à. Con cá này khủng khiếp luôn á. 27 kg. Trời ơi, con cá này 27 kg. Ở vùng biển nào vậy anh? 100 gram. 100 gram Khánh Hòa phải không? Ôi trời, con cá này là chắc người ta đi ngoài biển khơi quá. Câu không câu ở đảo Trường Sa. Vậy đó hả? Trời ơi. Có mấy bạn ở đảo Trường Sa. Vậy sao? Hồi đó giờ mới thấy con cá này ở thành phố mà mang con cá này là vô nhà hàng thôi là chắc ăn mà xỉu luôn á. Cá bông mú. Cá bông mú hả? Cá bông mú. Dạ. 27 kg. Rồi các bạn ơi, đó giờ mới thấy con cá ở Sài Gòn mà con cá này thấy nó là khủng khiếp luôn á. Ủa. Ừ. Ủa coi cái hàm răng đó nó là cái gì? Cái này câu mà họ câu như thế nào? Ôi, ta coi. Cái hàm răng đó quá trời cái hàm răng đó. Cái này họ câu mà câu hay là lưới? Câu, là... câu. Mà giật được con cá này chắc làm sao mà giật nổi con cá này đây. Quá trời. Ờ, ở vùng biển mà ở ngoài khơi chắc ngoài xa quá, chắc người ta đánh bắt ngoài xa. Ngoài Trường Sa mà. Dạ. Ngoài đảo Trường Sa. Quá trời con cá này, phải nói là hồi đó giờ mới thấy con cá này, lần đầu tiên mà thấy con cá này. Ôi ôi cái vây của nó nè. Cây của nó là phải nói là quá khủng khiếp luôn đó, bự thì sợ luôn. Con cá mà 27 kg mà dưới nước mà khi mà câu đó chắc là nó quặn dữ lắm. Quá trời ơi, con cá này bự. Cá bông mú mà. Nếu mà nhỏ nhỏ thì mình cũng thấy nó bán ngoài chợ đúng không? Có, nhà hàng dạ. Có. Dạ. Nhà hàng có cá 5 kg. Vậy hả? Một con cá này thì quá trời bự rồi nha. Vậy con cá này phải nói là khủng khiếp đâu. Con cá này mà sức đàn ông mà lôi còn không nổi nữa. Trời ơi, quá trời con cá này. Cá bông mú ở vùng biển Khánh Hòa. Rồi video đến đây xin kết thúc. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị khán giả rất là nhiều. Tạm biệt, hẹn gặp lại clip sau.